Sở hữu làn da toàn thân mịn màng và khỏe mạnh luôn là mơ ước của bất kỳ ai. Không chỉ phái đẹp mới mắc phải những nỗi niềm khó nói như viêm nang lông, mụn nhọt vùng lưng, vai và mong muốn được cải thiện vẻ đẹp cũng như sức khỏe làn da, mà ngay cả các bậc nam nhi hay các em nhỏ cũng gặp phải tình trạng tương tự. Lắng nghe và thấu hiểu những mong mỏi từ các quý khách hàng, Am Nature đã dày công nghiên cứu và cho ra mắt dòng sản phẩm muối tắm chiết xuất từ dầu quả bơ, tinh dầu hương thảo, tinh dầu tràm gió, tinh dầu trà xanh với khả năng trị viêm nang lông, tẩy da chết, tăng cường lưu thông máu, giải độc và làm mịn da hiệu quả. Mỗi thành phần thiên nhiên có trong muối tắm Am Nature đều mang tới những công dụng hữu hiệu cho da. Dầu quả bơ giúp tái tạo, nuôi dưỡng da, làm sạch và mềm da, kháng khuẩn, phòng ngừa các bệnh về da, chống lão hóa da và duy trì làn da tươi trẻ, mịn màng. Trong khi đó, tinh dầu hương thảo giúp cung cấp các chất chống oxy hóa và gốc tự do, chống viêm, các bệnh về da, giúp thư giãn tinh thần, dưỡng ẩm và làm đẹp da, đồng thời làm trẻ hóa, tăng độ đàn hồi của da. Chưa hết, tinh dầu tràm gió có trong muối tắm cũng chính là sự lựa chọn tuyệt vời để làm sạch da, sát khuẩn, trị viêm, giảm sưng tấy và làm dịu da, tránh gió, chống cảm lạnh, đặc biệt là xua đuổi côn trùng, chống muỗi đốt. Cuối cùng là chiết xuất trà xanh giúp làm mát và mịn da, chống oxy hóa, kháng khuẩn, ngừa viêm và se khít lỗ chân lông. Sự kết hợp độc đáo của các thành phần thiên nhiên mang tới cho người tiêu dùng một sản phẩm muối tắm an toàn, lành tính và phù hợp cho tất cả các thành viên trong gia đình. Không chỉ có chất lượng tuyệt vời, muối tắm Am Nature còn có vẻ ngoài bắt mắt với màu xanh dịu mát, thiết kế hũ nhựa chất lượng cao, xinh xắn và siêu bền. Muối tắm giãn sệt, dễ dàng sử dụng, mỗi lần chỉ cần lấy một lượng nhỏ thoa đều lên da, massage nhẹ nhàng và tắm lại với nước sạch. Sử dụng đều đặn 1 đến 2 lần một tuần là bạn đã có được làn da mịn màng, tẩy sạch tế bào chết và không còn những vùng da dần sùi, mụn nhọt và mất thẩm mỹ vì viêm da, viêm nang lông. Muối tắm Am Nature có khối lượng 220g, đủ cho cả gia đình dùng trong 2 đến 3 tháng, vô cùng tiện lợi và tiết kiệm. Giờ đây, cả gia đình có thể hoàn toàn tự tin với làn da khỏe mạnh, mịn màng với sự chăm sóc tốt nhất của muối tắm thảo mộc Am Nature. Muối tắm thảo mộc Am Nature, bí quyết da sạch khỏe cho cả gia đình.